Giải mã bí ẩn bộ bài Tây, bí mật đằng sau những lá bài. Trong tất cả các loại bài, thì bài 52 lá mà ta thường gọi là bài Tây phổ biến nhất trên thế giới. Cho tới nay chưa có sách vở nào nói rõ về nguồn gốc của bộ bài này. Ở Việt Nam bài Tây còn được gọi là bài Tú Lơ Khơ. Bộ bài Tây gồm 54 lá bài với 52 lá bài các nước K, Q, J, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ách, 4 loại chất, quân cơ hình trái tim, quân rô hình thoi, quân chuồn hay quân tép hình là cánh chuồn, quân bích hình ngọn giáo, và 2 lá dâu cơ hay còn gọi là chú hề phăng teo. Nguồn gốc ý nghĩa bộ bài Tây 52 lá. Có giả thuyết cho rằng chính người Trung Quốc chơi bài Tây đầu tiên, còn số khác lại cho rằng chính người Ba Tư đã phát minh ra nó. Bộ bài đầu tiên trên thế giới xuất hiện ở Trung Quốc vào khoảng thế kỷ thứ 9 thời nhà Đường từ năm 618 đến năm 907. Chúng được làm bằng giấy và phổ biến trong giới quý tộc, vương gia. Trò chơi này được các thương gia phương Tây đưa về đất nước mình. Người ta ghi nhận việc người châu Âu sử dụng bộ bài Tây ngày nay từ năm 1418. Các lá bài vua, hoàng hậu hay hoàng tử được in và tạo hình rất đẹp và đắt tiền. Các mẫu lá bài và cách chơi cũng được thay đổi tùy từng quốc gia. Đôi khi, chúng được dùng vào việc bói toán hay ảo thuật nhiều hơn là chơi giải trí. Nhưng đặc biệt, tầng lớp lao động, bình dân thì lại bị cấm không được học và chơi các bộ môn này. Có nhiều ý kiến cho rằng là do vua Charles VI quá thích thú với bài Tây nên muốn giữ đặc quyền cho tầng lớp cao, không muốn bị đánh đồng với dân thường. Tuy nhiên, đến khoảng thế kỷ 17 đến 18 thì mọi chuyện khác hẳn. Ai ai cũng có thể trải nghiệm thú vui này, dường như lúc đó nó trở nên thông dụng, lan tỏa mạnh mẽ khắp nơi. Tại sao bộ bài có 52 lá và 4 chất? Như đã đề cập ở trên, không phải ngẫu nhiên mà một bộ bài Tây luôn có đủ 52 lá, ý nghĩa bộ bài Tây sẽ làm cho bạn bất ngờ đấy. Bộ bài có 52 lá bài tượng trưng cho 52 tuần trong năm. Quân bài có hai màu sắc đen và đỏ tượng trưng cho một ngày có ban ngày và ban đêm. Bộ bài gồm 12 lá Tây tương ứng với 12 tháng trong năm. 4 chất cơ, rô, chuồn, bích trong một bộ bài tương ứng với 4 mùa xuân, hạ, thu, đông. Mỗi một loại chất có 13 quân bài từ 2 đến át tượng trưng cho mỗi mùa có 13 tuần. 2 lá dâu cơ đại diện cho mặt trăng và mặt trời. Nếu chúng ta cộng từng quân bài từ 2 đến 10, quân Di là 11, quân Quy là 12 và quân K là 13. Quân át là 1 thì 52 quân bài có tổng là 364. Ngoài 52 quân bài ra thì còn có 2 quân phăng teo hay còn gọi là dâu cơ. Có 2 cách tính điểm trên mỗi lá bài dâu cơ. Nếu tính mỗi lá dâu cơ có 0.5 điểm thì tổng cả 54 lá bài sẽ vừa tròn 365 điểm tương ứng với 365 ngày. Năm thường, nếu tính mỗi lá dâu cơ có 1 điểm thì khi cộng tất cả các lá bài lại là 366 điểm tương ứng với 366 ngày năm nhuận. Vì vậy có thể xem trò chơi đánh bài là một cuốn lịch nông nghiệp nói với chúng ta về các tuần và các mùa. Với mỗi mùa mới, đó là bắt đầu tuần của quân vua, tiếp theo là tuần của nữ hoàng và đến quân rách là tuần của quan, cho đến khi chuyển mùa và chúng ta bắt đầu lại với một chất mới. Ý nghĩa các chất cơ rô chuồng bích. Space, quân bích, đại diện cho thanh kiếm, không khí, biểu thị thanh kiếm. Không khí, sức mạnh của hơi thở và tâm trí, đây cũng là đại diện cho một sự sinh sôi, sức mạnh của hơi thở và tâm lực, hiện thân cho người đàn ông. Trong bói toán, nó đại diện cho sự cách trở, không thuận lợi, ví như quân hay bích mang hàm ý bạn gặp tổn thương do bạn đặt niềm tin quá nhiều ở một người rồi không được đền đáp xứng đáng. Hát quân cơ, đại diện cho nước, sức mạnh của tiềm thức và sự chữa lành bệnh tật, hiện thân cho người phụ nữ. Ví như quân chín cơ trong thuật bói toán có nghĩa về thời vận, bạn có người âm hay thần linh phó tá, che chở. Diamonds, quân rô, mang ý nghĩa của lá chắn, biểu tượng rô đại diện cho trái đất, sức mạnh, sức chịu đựng và sự phong phú, đa diện. Chúng còn mang biểu tượng của sự giàu có, do hình dáng khiến người xem liên tưởng tới các viên ngói lướp trên mái nhà của giới thương nhân phương Tây. Clubs, quân chuồn hay còn gọi là quân nhép, hình ảnh cây đỗ thần, lửa, ý chí, chất chuồn tượng trưng cho sự biến đổi vạn năng, ví như quân át nhép có nghĩa là sự tương quan về nhân quả nợ nần với nhau, sự vay trả trong đời. Trong bói toán người bốc phải quân này có nghĩa là người có nhiều tiền, song không phải tiền của mình mà là tiền của người khác hoặc đi vay mượn. Bí mật đằng sau những quân bài. Đằng sau những quân bài JQK ẩn chứa nhiều bí mật. 12 lá bài này tượng trưng cho 12 nhân vật lịch sử và những câu chuyện về họ. Mời các bạn cùng kiến thức vàng tìm hiểu về các nhân vật đó nhé. Quân bài Ca Kinh, những vị vua huyền thoại. Quân bài Ca Cơ, nổi tiếng nhất và có lẽ là bí ẩn được nhiều người tìm hiểu nhất chính là quân bài Ca Cơ hay là lá bài vua tự sát. Quân bài Ca Cơ tượng trưng cho vua Charlemagne Sacre Đại Đế, sinh năm 742 mất năm 814, ông vua vĩ đại là vua của người Frank, một liên minh bộ lạc dân tộc Đức, và hoàng đế Cơ đốc của Tây Âu. Ông từng tại vị hơn 50 năm và làm chủ một nửa lãnh thổ châu Âu. Dưới thời ông, La Mã gần như đạt cực thịnh. Ông đóng vai trò rất lớn trong việc định hình lãnh thổ của châu Âu thời Trung Cổ và thống trị suốt thời kỳ phục hưng Carolingian. Charlemagne sinh vào khoảng năm 740 gần Liège, thành phố thuộc nước Bỉ ngày nay.
là con trai của vua Pepin III. Khi Pepin mất năm 768, vương quốc được chia cho hai người con. Charlemagne cùng người em trai Carloman cùng nhau trị vì trong 3 năm. Năm 771, khi Carloman đột ngột chết, Charlemagne trở thành người cai trị duy nhất. Quân bài Cairo tượng trưng cho Gaius Julius Caesar, một nhà lãnh tụ quân sự và chính trị của La Mã và một trong những người có ảnh hưởng lớn nhất trong lịch sử thế giới. Ông đóng một vai trò then chốt trong sự chuyển đổi Cộng hòa La Mã thành đế chế La Mã từ năm 100 đến năm 44 trước công nguyên. Một trong những chiến tích quang vinh nhất của ông là cuộc chinh phục xứ Gaule, bao gồm Pháp, Bắc Ý, Bỉ, Tây Thụy Sĩ ngày nay, mở cho La Mã con đường tiếp cận Đại Tây Dương. Và ông còn là người phát động cuộc xâm lăng đầu tiên của La Mã vào xứ Britannia, nước Anh ngày nay năm 55 trước công nguyên. Caesar được xem là một trong những nhà quân sự lỗi lạc nhất, chính trị gia xuất sắc nhất và là một trong những lãnh tụ vĩ đại nhất của lịch sử thế giới thời La Mã cổ đại. Đáng tiếc, ông bị thuộc hạ làm phản và giết chết. Quân bài ca chuồng tượng trưng cho vua Alexandras II của Macedonia, được biết rộng rãi với cái tên Alexander Đại Đế, là quốc vương thứ 14 của nhà Aegeat ở vương quốc Macedonia, từ năm 356 đến năm 323 trước công nguyên, nhưng ông ít dành thời gian cho việc trị quốc tại quê nhà Macedonia. Trong suốt triều đại của ông là một nhà quân sự tài ba với tham vọng thống trị cả thế giới với các cuộc chinh phạt. Ông được xem là một trong những vị tư lệnh thành công nhất trong lịch sử, người đã chinh phạt gần như toàn bộ thế giới trước khi qua đời. Vì những chiến công hiển hách và ảnh hưởng lớn lao của ông đối với lịch sử thế giới, vị vua trẻ tuổi xứ Macedonia trở nên nổi tiếng với cái tên Euskandras Đại Đế. Quân bài Kabik là biểu tượng của vua David, vua của vương quốc Israel thống nhất. David nổi danh không phải vì khả năng chinh chiến hay lãnh đạo mà bởi tài hoa nghệ thuật, đàn hát thơ ca của mình. Ông giỏi về diễn tấu đàn hạc và đã viết rất nhiều bài thánh ca trong Thánh Kinh nên trong các hình vẽ ông đều có hình ảnh cây đàn. Ngoài ra trong một thuyết pháp khác có nói vua David yêu thích hí kịch, vì vậy trang phục mà ông mặc là trang phục diễn kịch. Quân bài Queen, những nàng hậu của lịch sử. Quân bài Quaker tượng trưng cho nữ hoàng Judith, là một nhân vật trong truyền thuyết, không chỉ có nhan sắc vô song mà bà còn sở hữu cả trí tuệ siêu phàm. Judith là nhân vật trong Thánh Kinh Cựu Ước, bà là quả phụ xinh đẹp của Hebrew cổ. Bà đã từng dùng sắc đẹp và mưu trí hạ sát Holofernes, hùng tướng của Philippines, cứu được người dân thành Bethulia. Quân bài Quizzo, tiếp đến là quân bài Quizzo lấy cảm hứng từ hình ảnh hoàng hậu Rachel, bà cũng là một trong những người rất nổi tiếng trong truyền thuyết. Theo Kinh Thánh Genesis ghi lại, Rachel là người vợ thứ hai của Jacob, tổ tiên của người Do Thái, và là người vợ mà ông yêu quý nhất. Bà là vợ của Joseph và Benjamin, là con gái của Laban và em gái của Leah, người vợ đầu tiên càu Jacob. Quân bài Quy Chuồn, liên quan đến quân bài chuồn là câu chuyện chiến tranh của giới quý tộc ở nước Anh. Quân bài chuồn tượng trưng cho hoàng hậu Agnes. Agnes là người có công lớn trong việc hòa giải, lập lại hòa bình giữa gia tộc Lancaster với gia tộc York trong cuộc chiến mang tên Hoa Hồng nổi tiếng. Hoàng tộc Lancaster lấy hoa hồng đỏ làm biểu tượng, hoàng tộc York lấy hoa hồng trắng làm biểu tượng. Sau khi hai hoàng tộc này trải qua cuộc chiến về hoa hồng, họ đã hòa giải và kết hợp lại với nhau, nên trên tay vị hoàng hậu này cầm bông hoa hồng. Quân bài Quy Bích, cuối cùng trong số các nữ hoàng là Eleanor, vợ của vua Leopold I. Không chỉ xinh đẹp mà còn thông minh, mạnh mẽ, nữ hoàng là Eleanor là một trường hợp đặc biệt trong lịch sử các triều đại trên thế giới. Bà từng được phong làm hoàng hậu 2 lần tại hai đế quốc hùng mạnh ở Tây Âu là Pháp và Anh thế kỷ 12. Và cả 2 lần, bà đều từ bỏ người đàn ông đang ở trên đỉnh cao của quyền lực để theo đuổi những thứ bà cho là đúng mà không nề hà sự chỉ trích của dư luận. Bởi làm nhiều điều khác thường nên bà đã bị nhiều người cùng thời không thích. Trong mắt họ, bà có biệt danh là nữ hoàng xấu xa. Quân bài Di-Zách, các hiệp sĩ tài ba. Quân bài Di-Cơ, lá Di-Cơ là hiệp sĩ La Hire, xuất thân là trợ thủ của vua Charles VII, sau này ông là cánh tay phải của thánh nữ Jeanne d'Arc nổi tiếng. Quân bài Di-Dô, có khá nhiều tranh cãi xoay quanh câu chuyện quân bài Di-Dô là ai. Nhiều người cho rằng đó chính là Hector, con trai của vua Priamus. Ông là hoàng tử Hector, người đã tử chiến sau cuộc đấu tay đôi với Achin trong chiến tranh thành Troy nổi tiếng. Sau khi em trai mình là Paris gây ra họa lớn, Hector phải lãnh đạo quân lính thành Troy chống lại quân Hy Lạp. Mặc dù đã nhìn trước được tương lai tăm tối, toàn bộ thành Troy và dòng họ Priam sẽ bị hủy diệt, thế nhưng Hector không hề chạy trốn. Chàng đã lãnh đạo nhân dân thành Troy kiên cường chiến đấu với quân Hy Lạp để bảo vệ những gì học yêu quý nhất. Quân bài Di Chuồn, tượng trưng cho hiệp sĩ Lancelot, vốn là hiệp sĩ dũng cảm, trung thành nhất với vua Arthur. Nhưng sau này, cũng từ một sai lầm không đáng có của ông mà cuộc chiến bàn tròn nổ ra. Ông đã đem lòng yêu mến hoàng hậu xinh đẹp Guinevere. Có thuyết cho rằng hai người yêu nhau khi ông phò Guinevere về triều đình để thành hôn với vua Arthur. Có thuyết khác cho rằng hai người gặp nhau lần đầu khi Guinevere đã là hoàng hậu. Mối quan hệ tình cảm giữa Lancelot và Guinevere bị Arthur phát hiện và nhà vua tuyên án xử Guinevere trên giàn hỏa về tội ngoại tình. Lancelot phá nhà tù để cứu Guinevere và do đó trở thành xung khắc với nhà vua.
Tuy vậy khi nhà vua đi dẹp loạn phản thần Mordred thì Lancelot quay lại để hỗ trợ nhà vua nhưng quá muộn vì vua đã bị Mordred sát hại. Nàng Guinevere trở thành một nữ tu và Lancelot từ bỏ tước vị hiệp sĩ, trở thành một giáo mục. Khi Guinevere chết, Lancelot cũng chết theo 6 tuần sau đó, xác hai người được chôn cạnh mộ vua Arthur. Quân bài Gibeah, nhân vật cuối cùng được đề cập đến là tướng Wallenstein, chiến đấu dưới trướng hoàng đế La Mã Ferdinand II. Ông là nhân vật có tầm ảnh hưởng mạnh nhất tới cuộc chiến từ năm 1618 đến năm 1648, là một tổng thống lĩnh của đế chế ở trên bộ và đô đốc của biển Baltic từ ngày 21 tháng 4 năm 1628. Người đã tự phong là nhà trị vì của các phần đất thuộc công quốc Friesland ở phía bắc Kechi. Wallenstein đã bị sa thải vào ngày 13 tháng 8 năm 1630 do Ferdinand lo ngại trước tham vọng của ông. Nhưng trong một giả thuyết khác lại cho rằng quân Gibeah là Ogier là người tùy tùng của Charlemagne. Quân Joker có ý nghĩa gì trong bộ bài Tây? Các nhà sản xuất cho rằng họ làm quân Joker chỉ với mục đích gây hài. Bản thân tác dụng của quân Joker cũng không nhiều, nó vốn là một quân bài tự do, không có luật chơi nào áp đặt lên được. Lá bài này phổ biến ở Đức, Mỹ, thậm chí ở đây chúng còn là lá bài chủ cao nhất, thậm chí được phép đại diện cho nhiều lá bài khác nhau. Joker thằng hề là một lá bài đặc biệt trong bộ bài 54 cây hiện đại. Mỗi bộ thường có 2 lá bài này, Joker thường có một lá màu đen trắng và một lá màu sắc sặc sỡ. Truyền thuyết quân 9 rô. Trong khi đó, quân 9 rô lại có riêng cho mình một truyền thuyết. Trong một thời gian dài, quân bài này được gọi là tai họa của xứ Scotland. Các nhà sử học ghi lại rằng, chính trên lá bài 9 rô, công tước Cumberland sinh năm 1721 mất năm 1765 đã viết lệnh tàn sát các tù binh bị thương sau trận Căn Oden. Một giả thuyết khác nói về sự u tối, ám ảnh của lá bài 9 rô, đó là trong một kiểu chơi bài cho hoàng hậu xứ Scotland, bà Mary đề xướng. 9 rô được xem là quân bài chủ cần tìm kiếm và người dân Scotland thích chơi kiểu bài này đến nỗi nhiều gia đình tán gia bại sản. Số 9 rô từ đó còn mang nghĩa tai họa. Qua bài viết này chắc hẳn bạn đã phần nào biết được ý nghĩa bộ bài Tây 52 lá bài rồi. Những lá bài này không phải là những mảnh giấy vô tri đâu các bạn nhé, mỗi lá đều có những ý nghĩa riêng. Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment bên dưới. Nếu thích video này hãy like và chia sẻ cùng bạn bè. Đừng quên subscribe kênh để theo dõi những video tuyệt vời nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.